Bạn có bao giờ cảm thấy bình yên lạ thường khi nghe tiếng mèo kêu? Không chỉ là dễ thương đâu, các nhà khoa học đã phát hiện rằng tiếng mèo kêu thật sự có thể giúp con người thư giãn, giảm căng thẳng, thậm chí hỗ trợ điều trị bệnh trầm cảm. Nghe như phép màu, nhưng đó là khoa học của tần số, âm thanh và cảm xúc. Và loài mèo, sinh vật tưởng như chỉ thích ngủ và lười biếng, lại đang sở hữu liệu pháp tự nhiên mạnh mẽ hơn chúng ta nghĩ rất nhiều. Âm thanh bí ẩn từ loài mèo. Tiếng kêu khẽ đặc trưng mà ta thường nghe khi mèo nằm trong lòng, thật ra có tên khoa học là purring, tiếng gừ rung cổ họng. Các nghiên cứu đã được tần số của âm thanh này dao động trong khoảng 25 đến 150 Hz, và đây là dải tần mà y học sử dụng trong liệu pháp rung để giảm đau cơ, tăng mật độ xương, thúc đẩy quá trình hồi phục mô, và quan trọng nhất là ổn định tâm trạng, giảm lo âu và trầm cảm. Nói cách khác, mèo đang phát ra tần số trị liệu mỗi khi nó kêu khẽ bên cạnh bạn. Khi mèo cất tiếng, não người thay đổi. Một nhóm nghiên cứu của Đại học Sussex, Anh đã ghi lại sóng não của con người khi nghe tiếng mèo kêu và phát hiện khi âm thanh ở tần số thấp này vang lên, sóng não alpha và theta tăng lên rõ rệt. Đây là hai loại sóng xuất hiện khi ta thư giãn, thiền định hoặc sắp chìm vào giấc ngủ. Đồng thời, mức cortisol, hormone căng thẳng giảm xuống, trong khi serotonin và oxytocin, hai hormone hạnh phúc tăng lên. Chỉ cần nghe tiếng mèo kêu đều đặn trong 5 đến 10 phút, cơ thể đã bắt đầu phản ứng như đang được vỗ về. Vì vậy, với người bị trầm cảm, lo âu hoặc stress kéo dài, việc tiếp xúc với mèo, đặc biệt là cảm nhận tiếng kêu rung nhẹ bên người, có thể giúp ổn định tâm trạng một cách tự nhiên. Ngôn ngữ của sự yên ổn. Thú vị hơn, mèo không chỉ kêu khi vui, chúng kêu cả khi đang đau, bị thương hoặc căng thẳng, như thể đang tự chữa lành. Một số nhà sinh học tin rằng purring là cơ chế tự phục hồi của mèo. Tần số 25 đến 50 Hz kích thích mô xương, giúp mau lành vết thương và giảm đau. Với con người, âm thanh này lại giống một lời nhắn gửi nhẹ nhàng. Mọi thứ ổn rồi, bạn có thể thả lỏng. Chính cảm giác ấy đã khiến não bộ dần hạ nhịp, tim đập chậm lại và hơi thở sâu hơn. Đây là những phản ứng giúp chúng ta bước ra khỏi trạng thái căng thẳng mãn tính. Mèo trị liệu không chỉ là tin đồn. Khái niệm cat therapy, trị liệu bằng mèo, đã xuất hiện tại nhiều quốc gia. Ở Nhật, Pháp hay Mỹ, có những phòng trị liệu trầm cảm cho phép bệnh nhân ngồi cùng mèo, nghe tiếng kêu và vuốt ve chúng. Các kết quả ban đầu rất khả quan. Huyết áp giảm trung bình 10 đến 15%, nhịp tim ổn định, mức serotonin tăng lên rõ rệt, và đặc biệt giảm triệu chứng mất ngủ và cảm giác cô đơn. Thậm chí, một số bệnh viện ở châu Âu còn cho phép mèo sống cùng bệnh nhân trong khu phục hồi tinh thần. Các y tá nhận thấy người có mèo bên cạnh thường bình tĩnh, hợp tác và hồi phục nhanh hơn. Cách sóng âm của mèo chạm đến tâm hồn con người. Không chỉ là tần số, mà còn là cách con người cảm nhận tiếng mèo. Khi bạn vuốt ve một chú mèo, não bạn tiếp nhận đồng thời, âm thanh đều đặn tạo cảm giác ổn định. Cảm giác mềm ấm, gợi ký ức an toàn thời thơ ấu. Và phản hồi từ mèo, nó tin tưởng nằm im khép mắt. Ba yếu tố này hợp lại, kích hoạt phản xạ an toàn xã hội, trạng thái khi não biết rằng bạn được chấp nhận, không bị đe dọa. Chính phản xạ này chống lại cơ chế lo âu, cô lập và trầm cảm, khiến người nuôi mèo cảm thấy ấm lòng hơn, nhẹ nhõm hơn dù không ai nói lời nào. Có phải mèo thực sự chữa lành con người? Câu trả lời là, theo nghĩa khoa học, có, nhưng gián tiếp. Tiếng kêu của mèo không chữa bệnh trầm cảm theo kiểu thuốc men, nhưng nó kích thích não sản sinh hormone tích cực, giúp giảm nhịp tim và huyết áp, tạo cảm giác an toàn và gắn kết. Điều đó làm giảm các triệu chứng của trầm cảm, lo âu và mất ngủ. Đó là sức mạnh của mối liên kết cảm xúc giữa người và động vật, thứ mà khoa học chỉ mới bắt đầu khám phá hết chiều sâu của nó. Một bài học nhẹ nhàng từ loài mèo. Mèo không dạy ta cách làm việc chăm chỉ, cũng không giảng đạo lý, nhưng bằng cách sống chậm, biết nghỉ ngơi và biết tự xoa dịu bản thân, chúng đang cho ta thấy điều mà con người hay quên. Muốn chữa lành, trước hết phải biết yên tĩnh. Khi một con mèo nằm gọn trong lòng bạn và khẽ kêu, có lẽ nó đang nói, cứ thở thôi, rồi mọi chuyện sẽ ổn. Và có lẽ chính điều đơn giản ấy, chứ không phải là thuốc hay liệu pháp nào khác, mới là liều thuốc đầu tiên của sự bình yên. Giờ thì bạn đã biết vì sao tiếng mèo kêu lại khiến ta thấy dễ chịu đến thế. Không phải do mê tín hay ngẫu nhiên, mà vì đó là tần số mà cơ thể con người vốn phản ứng để tìm lại sự cân bằng. Có thể, loài mèo không cố chữa lành ai cả, chúng chỉ đang sống theo bản năng của mình, yên tĩnh, nhịp nhàng và dịu dàng. Nhưng bằng cách đó, chúng giúp chúng ta học lại cách bình yên với chính mình. Cảm ơn bạn đã xem video của Góc Khám Phá. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, đừng quên like, đăng ký và chia sẻ
để lan tỏa những câu chuyện khoa học nhẹ nhàng mà ý nghĩa. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.